Đã bao nhiêu bạn ở trước màn hình là nạn nhân của đồ ăn viral TikTok. Trà sữa này đang hot mày ơi. Quất cả cái bánh dép này đi. Sô-cô-la này viral điên. Và không chỉ là 3 món ở đâu mà trong video này mình sẽ ăn full topping các cái món đã viral top để xem cái vị giác nó như thế nào. Rồi các bạn đơm cơm nên mình đi uống trà sữa đây. Và hiện tại trước mặt mình đang là món hot trend đầu tiên, trà sữa nướng. Rất là hợp với cái không khí se lạnh của Hà Nội trong những cái ngày cuối năm. Nhưng mà bây giờ mình quay lại vào đầu năm rồi, nhưng mà nó vẫn lạnh. Trên bếp của mình hiện tại đang là hai loại trà. Một loại là trà nhài táo đỏ, một loại là táo đỏ kỳ tử và long nhãn. Mặc dù mình chưa biết là nó ngon hay không nhá, nhưng mà nhìn vào cái cách bài trí này là đã thấy nó khác người và đã thấy nó hot rồi. Mình sẽ rót nó vào cái cốc này. Wow, mùi thơm lắm nha. Nó cực kỳ ngọt và thơm cái mùi táo đỏ luôn đấy. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với trà nhài. Hương sữa thơm, béo béo nhẹ. Cái vị trà nó rất là rõ ở trong đây. Mình ăn nốt cái bánh đã rồi mình sẽ chuyển sang quán ăn tiếp theo. Và hiện tại thì mình đang ở quán bánh mì heo quay ông Phú Đạt. Quán này cực kỳ nổi tiếng với cái món bánh mì heo quay. Và để được ăn thì mình đã phải xếp một cái hàng nó dài. Trên quầy thì có ghi giá thịt heo và bánh mì 30, 40, 50 nghìn một cái. Xuyên qua lớp kính mình thấy cố phết vào bánh mì một lớp ớt xay, một thìa bơ béo. Sau đó là dưa chuột, rau thơm, dưa chua và dưới lên một thìa sốt gia vị đặc biệt. Cuối cùng là vài gắp thịt heo rồi đem qua nướng giòn ở bên trong lò. Cái bánh mì này mình mua có giá 40 nghìn và thực sự là nhìn cái phần thịt heo này rất là sexy luôn đấy. Vì mình cắn ở cái khúc đầu nên mình chưa cảm thấy được tí thịt nào ngoài dưa chua và cái độ giòn của bánh mì nó cực kỳ giòn luôn. Cái phần sốt gia vị người ta cho vào trong cái bánh mì này rất là đậm đà luôn, nhưng mà sẽ thiên vị ngọt và cay. Phần bì heo ăn cực kỳ giòn và đặc biệt là cái phần thịt nhá, người ta nướng kiểu ăn nó mềm tan ở trong miệng luôn đấy. Mình không nghĩ là nó sẽ mềm đến cái mức như thế. Và trên tay mình bánh tiramisu hot tẩu dinh và mình mua là vị Việt Quất. Thật ra thì khi mình bước vào cửa hàng bánh Ngọc Minh đấy thì có rất là nhiều loại bánh tiramisu, rất là nhiều vị cho mình chọn, nhưng mà mình ấy bảo là cái loại Việt Quất này cũng được chọn nhiều nên là mình chọn. Cái bột bánh ở đây người ta hình như người ta cho cacao vào. Nó rất là thơm luôn, nó động ngay vào cái vị đầu tiên của mình. Sau đấy là cái vị béo của kem và cái vị chua của Việt Quất. Wow. Thử cùng một quả Việt Quất xem sao. Vị của cái quả Việt Quất này không thì mình cảm thấy nó mọng nước và nó hơi nhạt chứ nó không hề chua. Và cái kết cấu bánh ở đây người ta làm khá là xốp. Mình không biết là ngoài kia có những tiệm khác làm ngon hơn không, nhưng mà đối với mình hiện tại thì mình vẫn chưa hiểu tại sao cái này nó hot cả. Hiện tại mình đang ở quán bánh mì lá và trên bàn mình đây mình đã order một chiếc bánh sandwich đặc biệt bò teriyaki. Mình là một con nghiện phim Hàn Quốc và khi xem phim Hàn thì mình thấy là cái bánh này rất xuất hiện rất là nhiều ở trong những cái bộ phim Hàn dạo gần đây và mình rất muốn thử nó một lần. Bên trên cái bánh này thì mình sẽ thấy là trứng luộc chị ấy cắt ra và phủ mayonnaise cùng với một cái loại rau thơm gì đó. Bên trong thì sẽ có phô mai, xà lách, thịt bò. Thực sự là để cắn hết một cái bánh này trong một lần là nó quá sức cho cái mồm của mình. Sau 2 phát cắn thì cái mồm mình vẫn chưa thể cắn hết được tất cả nguyên liệu trong đây cùng một phát nên mình phải cần cắn lại một phát nữa. Nó thực sự mà cắn ra hết tất cả mọi thứ ở trong cùng một phát. Bề mặt bánh mì nướng xốp giòn, ăn kiểu nó rất là mỏng nhẹ, mặc dù nhìn nó dày đây thôi nhưng mà ăn thì nó sẽ không bị bứ ở trong miệng mình. Bên trong mình cắn ở phần phô mai béo béo mà cái nhân trong đây, nhân bò bằm thì mình thấy nó không có cái gì quá đặc sắc lắm. Và hiện tại mình đang ở quán tiếp theo có tên là Funny Monkey và tại đây thì rất là hot hai cái món đó chính là trà sữa khổng lồ và bánh dép. Nhưng mà hiện tại thì trà sữa khổng lồ người ta không còn bán nữa và đi cùng mình trong bữa ngày hôm nay có bạn Thành. Nếu như các bạn chưa biết thì chỉ 6 ngày nữa thôi là kênh mình sẽ tròn 1 năm hoạt động ở trên YouTube và mình mong rằng đến lúc đấy thì kênh mình sẽ đạt 200.000 người đăng ký. Và nếu các bạn đang xem video này hãy dành ra 1 giây để bấm nút đăng ký giúp mình để mình tròn 1 năm xong rồi tròn 2.000 người đăng ký. Không, tròn 200.000 người đăng ký nữa thì quá là tuyệt vời luôn. Và bánh dép của mình đã ra. Nhìn cái hình dáng của nó thì rất là thú vị luôn đấy. Và trong cái đợt viral thì mình thấy là người ta còn đính cả những cái sticker lên trên cái dép này nữa cơ. Nhưng mà hiện tại thì không còn. Ở đây thì mình gọi một cái dép phô mai và một cái dép táo đỏ. Mình nghĩ đây là cái khoảnh khắc thỏa mãn nhất của cái dép này.
Cái phần lớp bánh bên ngoài bạn ấy nướng cực kỳ giòn, ăn vào bên trong mình nó có cái táo đỏ thơm thơm nữa. Phô mai, cái nhân phô mai bên trong nó khá là nhiều nha, nhưng mà nó không hề ngấy. Cái nhân bên trong, cái nhân táo ấy nó làm cho cái vị bánh nó ngọt hơn so với bình thường ấy, nên là khả năng là chúng ta sẽ phải cần một cái cốc trà chanh đi kèm để giải ngấy. Trà chanh giã tay đây ngon đấy, Nó không chua gắt quá và nó vẫn giữ được cái vị cái chanh giã tay. Và hiện tại hai anh em mình đang ở quán bán đồ ngọt không, chính xác hơn là bánh ngọt tiếp theo có tên là The Age. Và bên cạnh mình đây cũng có một bạn mới. Chào bạn. Hả? Và mình vừa order một cái bánh rất là hot, đó chính là ô long nhãn nài, nhãn lài, nhưng mà thực tế ghi ở bên dưới thì nó là nhãi nhàn nhãn nhãn nài. Ok. Và nó còn một chút về không gian ở trong đây thực sự rất là Bất ngờ ấy. bất ngờ á. Rất là đẹp, sang trọng. Và cái bánh này nhìn nó cũng sang nữa. Ê, người ta đóng trong một cái kiểu hộp kim loại ấy, nhìn rất là sang luôn. Khi mở cái bánh này ra thì mình hơi bị sốc một tí, bởi vì các bạn có thể nhìn thấy là người ta có những cái miếng mạ vàng ở trên đây này, hoa này, và rất là nhiều nhãn ở bên trên. Nhãn nó phải nói là cực kỳ tươi luôn, và mình cực kỳ thích cái nhãn ở trên đây. Cái vị kem thì nó sẽ không bị ngọt nhiều, phần bánh thì nó sẽ thúp xốp. Lúc đầu là nó sẽ có một chút vị đắng, nhưng mà về sau là cái phần hậu vị của nó sẽ là làm dịu đi bởi cái lớp kem. Ăn sẽ rất là... Cậu học tôi đã cực khoái rồi. Thật ra kiểu nó sẽ không phải là một cái hương vị gì quá là đặc biệt, ấn tượng và làm mình sốc, nhưng mà kiểu nó khá là nhẹ nhàng và nó ảnh hưởng mình bởi cái vị tươi của cái nhãn. Mình rất là tiếc Gấu, cậu không được nếm thử cái món bánh ô long nhãn này, nhãn lài này. Và chúng ta hãy ôm nhau một cái để trước khi chúng ta chuyển đến quán tiếp theo. I love you. Thế là mình đã có người yêu. Bạn đi vào đây. Nói thế nhở? Thì nó tối rồi nói. Bạn hãy bỏ qua sự khó tính của việc quay phim và chúng ta cùng đến với Payoy. Tại đây thì có một cái thức uống rất là nổi tiếng và viral trên TikTok, đó chính là avocado. Nhìn nó rất là thú vị, mình sẽ show cho các bạn cái hình ảnh. Còn bây giờ nghĩa là nó... Rồi mình giải thích cho thằng bạn đẹp trai của mình về cái món avocado là cái gì, mặc dù mình cũng không biết rõ lắm. Vào trong quán mình order một pistachio avocado và một matcha avocado. Và tụi mình đã ngồi trong không gian quán, một cái kiểu cái góc xóm nhỏ ở đây, và mình có 2 cốc avocado. Kiểu mình uống nước xong vừa uống vừa được đổ như này, kiểu cảm giác nó bị thỏa mãn ấy. Lúc dầm cái lớp avocado ấy, mình cứ nghĩ là nó sẽ mềm như cái lớp kem, và mình đổ sô-cô-la vào thì mình sẽ dễ dàng để hòa quyện nó lên. Nhưng mà không, cái lớp này của nó rất là cứng và người ta để cái cốc này trong tủ lạnh ấy, nên là nó sẽ thành kiểu kem luôn, kem cứng. Này bị nó đúng kiểu cảm giác mình ăn kem sô-cô-la hạt điều luôn đấy. Cái phần sô-cô-la ở bên trong ấy nó chỉ đắng và thơm thôi, chứ nó không ngọt nào. Cái ngọt thì nó sẽ đến từ cái avocado này, thực sự rất là ngon. Thực ra là với cá nhân mình cảm thấy nó không khác gì kem sô-cô-la hết, mà phải công nhận là cái hạt điều rải lên trên nó kiểu nó làm cho cái ly matcha này nó thơm hơn ấy. Tôi muốn thử một cái của bạn. Cái matcha trong ấy nó đắng ấy, kiểu mình không ăn được đắng ấy. Cái sô-cô-la nó đã đắng rồi, sau cái matcha nó cũng đắng nữa. Tôi không thấy ok món matcha là cái gì của bạn là gì? Phải chia sẻ thật là một fan của matcha thì tôi đánh giá cao ly của tôi hơn, bởi vì là bạn nó hơi bị ngu một xíu. Và hiện tại bạn đừng há tôi buồn cười. Và hiện tại thì mình đang ở quán cà phê tủ sách, và không gian ở đây nó làm cho mình nhớ tới cái căn bếp cũ trong cái căn nhà của mình, kiểu nó rất là mang phong cách kiểu ngày xưa luôn đấy. Và ở đây thì có một cái món rất là hot trend, đó chính là nước đựng trong một cái cốc ốc quế có thể ăn được, và cái điều này nó hot trend. Và ở đây thì mình có gọi 2 cốc, một cốc là matcha bồng bềnh và một cốc là Findi trứng muối. Mình không biết là cái ống quế này nó có hút được hay không. Try. Nó không hút được. chúng ta vẫn phải cầm cái ống hút, và hình như là tôi nhớ là hình như là họ cho mình cái ống hút đấy bạn. Confirm lại nó hút được nha, nó hút được. Trong cái cốc này của mình thì sẽ gồm cà phê và kem trứng nướng ở bên trên. Cà phê thơm, trứng muối béo ngậy, và đặc biệt nhất
Cái cốc quế này nó phải gọi là super giòn và cái thành của nó rất là dày nha. Nó khác hẳn cái cảm giác cắn cái kem ốc quế bình thường luôn. Mình cắn cái lớp vỏ quế này là mình nhớ cái hồi ngày xưa mà cái hồi mà ở quê mình còn sử dụng những cái dép để mình đổi những cái bánh quế từ ông bán dép ấy. Mùi nó khá là giống như thế. Và hiện tại thì mình đang ở Thirsty. Quán này nổi tiếng với cái món trà sữa cốm rất là đặc trưng. Cốm là cái món đặc trưng của Hà Nội đúng không? Và bây giờ chúng mình sẽ có trà sữa cốm. Ê, chọc vào cái lỗ này bạn. Đấy bạn ơi. Ồ, không có đi uống trà sữa rồi đâu. Ngon vãi, thơm vãi, thơm cái mùi cốm cực luôn đấy. Kiểu uống cái là thấy Hà Nội luôn đấy. Nhưng mà ở trên TikTok thì mình thấy là cái cốc bên ngoài người ta sẽ để trong suốt, nên là cái hình cốm người ta trang trí nó sẽ đẹp hơn. Nhưng mà cái này bịt kín rồi nên là nó không còn đẹp nữa. Nhưng mà cái vị của nó thì rất là ngon nha. Sao ta? Nó đỡ ngọt hơn thì nó sẽ đậm mùi cốm hơn. Mình sẽ thử cái phần cốm nó dính ở trên cốc này. Có hạt dẻo, có hạt sật, nhưng mà nói chung là nó thơm á. Mình thích cái này bởi vì nó lạ và nó Hà Nội không, nó Hà Nội. Hiện tại mình đang ở K-Market và mua một cái món sô-cô-la rất là viral ở Hàn Quốc. Và mình vừa đến chi nhánh K-Market đầu tiên thì cái sản phẩm này đã bán hết hàng rồi. Và bạn nhân viên ở đấy rất là dễ thương, bạn ấy gọi điện và hỏi cho mình xem cái chi nhánh ở gần đấy còn không. Và thật là may mắn mình đã mua được 3 cái sô-cô-la tại cái chi nhánh K-Market Shibuya 2. Và mình vừa nhìn ở cái tem thì cái bánh này nó có tên là bánh Duzoku Cookie 1. Vừa mở ra là mình đã ngửi thấy cái mùi cacao nó sộc bên mũi rồi. Tại vì là ở ngoài đây người ta có phủ một cái lớp bột cacao này. Cái lớp bột cacao ở ngoài ấy, nó siêu đắng luôn. Và lúc cắn vào bên trong, những cái sợi gì ở bên trong mình không biết tên rồi, nó sẽ giòn, nó sẽ cực kỳ giòn. Đối với cá nhân mình nó hơi ngọt xíu. Cái vỏ bánh thì dai dai, dẻo dẻo. Nhưng mà nói chung là cái này ngon á, ngon. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Bấm đăng ký kênh và xem video tiếp theo hiển thị ở phía trên màn hình nhá. Yêu các bạn.